Rồi, quay. Có cái sao? Hello mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Và hôm nay thì có một special guest ở đây là ai? Châu Minh Tú. Yeah, như hôm trước Nhi đã post trên story của Nhi là Nhi làm một cái Q&A cùng với cả Tú. Và như mọi người biết là Tú là trợ lý của Nhi. Trong 2 năm nay của Nhi là cũng là một người bạn thân, một người em trai và một người ủng hộ Nhi từ trước nay Nhi về Việt Nam để sống. Thì hôm nay có Q&A cùng Tú thì mình sẽ trả lời những câu hỏi nhé. Và mọi người đừng có thấy ngạc nhiên hôm nay là Nhi đi làm nail. Bởi vì rất là Nhi chụp ảnh rồi tới Tết ấy thì phải làm nail. Hôm nay cũng ngày cuối cùng của Tú ở Sài Gòn. Vì thì hai đứa đang tranh thủ đi vừa làm nail vừa quay vlog luôn để cho xong hết việc. Để có kỷ niệm với nhau đúng không? Và mọi người biết ai có đang ngồi đây nữa không? Có một người bạn đang ngồi đây là Trinh. Chào mọi người. Hôm nay Nhi làm nail cùng Nhi và làm khán giả hôm nay để xem Q&A của mình live luôn on air. Okay, let's get started. Who is he and how did he play the role in your life? In your life, okay. Câu hỏi là Tú là ai và Đóng vai trò gì? Tú đóng vai trò như thế như nào trong cuộc sống Nhi đúng không? Vì Tú giới thiệu về bản thân mình đi. Rồi, mình sẽ tự giới thiệu mình tên là Minh Tú. Châu Minh Tú. Năm nay mình 24 tuổi và mình là người Tây. Miền Tây. Và Tú sinh nhật tháng 3 là Song Ngư. Là Song Ngư, Tú là Song Ngư. Nhi là Bồ Cạp. Song Ngư cũng là nước. Hai người mình là kiểu water sign, rất hợp nhau. Song Ngư thì cũng rất là tình cảm, nhẹ nhàng. Rất là nhẹ nhàng. Mình thấy hợp với cả Nhi lắm. Xong rồi Tú trước đây học cái gì? Trước đây tôi học ra và Communication media. Đúng rồi. Còn what he plays a role thì là Tú vào đây cũng là những người nói là trợ lý của Nhi, là personal assistant ấy. Thì giúp đỡ Nhi, ủng hộ Nhi trong công việc hàng ngày cuộc sống của Nhi. Tất cả những công việc gì của Nhi là công việc của Tú luôn, như là Dafale Studio thì là Tú support tất cả mọi thứ từ operation, hình ảnh, giúp đỡ Nhi chụp ảnh, video, đi shooting, chụp ảnh content cho Instagram, làm những video YouTube này cũng là Tú ủng hộ Nhi, TikTok, nói chung là tất cả mọi thứ. Xong rồi cuộc sống cá nhân, đi làm nail với Nhi, như bạn Nhi rất mấy bạn rồi, làm nail với Nhi, đi spa với Nhi, đi mấy cái shooting, tất cả mọi thứ. Xong rồi personal doctor, kiểu love doctor. Lúc mà Nhi đang kiểu love heart, nhưng mà ở nhà Nhi khóc thì Tú sẽ ngồi bên cạnh tâm sự với Nhi, hay cũng chỉ là lắng nghe Nhi thôi. Đúng rồi, Nhi đôi khi Nhi cũng chẳng cần ai phải nói cái gì hết, chỉ cần Tú ngồi bên cạnh Tú lắng nghe Nhi, xong rồi kiểu cho Nhi kiểu motivation ấy, và kiểu nhìn thấy Tú bên cạnh Tú cười hết, mình cảm thấy đúng cười cả mình kiểu vui hơn, kiểu tích cực hơn, thế thôi. Thế là cũng là công việc nhiều lắm rồi ấy. Căng nhất là những lúc mà Nhi bị stress. Xong Nhi hét loạn lên như con điên. Xong rồi lùi hét loạn như con điên, đập đồ, như hét như con yêu quái. Tú giờ gọi. Xong rồi Tú ngồi im nhìn Nhi. Xong rồi lúc nào cũng kiểu are you alright? Yes, I'm alright. I'm back now. Rồi, câu hỏi số 2. How did the two of you meet? Tú kể đi. Câu hỏi này là Tú và Nhi gặp nhau như thế nào? Thì cách đây chắc khoảng là 2 năm mấy thì Tú vô tình gặp được chị Nhi ở trong một cái photoshoot lần đầu tiên mà Dafale được chị Nhi đem về Việt Nam và shooting. Thì trong cái buổi đó thì Tú được một người bạn là cũng là nhân viên cũ của chị Nhi dẫn vào để kiểu chơi thôi, mình chơi, mình nhìn mọi người chụp hình như thế nào, xong rồi mình thích chụp ảnh. Mình thích chụp ảnh kiểu flash lay, xong rồi mình vô xong wow toàn là người Tây, xong rồi còn bạn đội y nữa. Đó giờ Tú chưa bao giờ kiểu cảm thấy một người phụ nữ mà bằng nội y. Đúng rồi, lúc đó lúc mà nhỏ mà. Lúc Chứ hai năm nó bao nhiêu tuổi? Tầm 19 tuổi, chưa bao giờ nhìn thấy phụ nữ bằng nội y. Đúng không? Nhìn thấy ngực, mông. Còn Dafale quá sexy, xong rồi thấy mọi người cũng vui mà đúng không? Xong mà một điều quan trọng nữa là Tú gặp chị Nhi là kiểu
khác hoàn toàn với trên hình. Tại vì trên hình Nhi khá là kiểu lạnh lùng, mọi người hay nói Nhi lạnh lùng, Nhi chảnh, nhưng mà thực sự ở ngoài Nhi không có vậy. Nhi rất là friendly. Xong rồi từ đó Tú rất là kiểu mê chị Nhi, nhưng mà lúc đó là chị Nhi chưa có tuyển assistant thôi. Thì lúc đó là Tú bắt đầu theo dõi chị Nhi nhiều hơn, nhưng mà trước đó thì Tú đã biết chị Nhi rồi. Xong rồi đúng rồi, xong rồi trong cuộc sống thì tự nhiên công việc càng nhiều hơn. Xong rồi Nhi Vinh nghĩ đến Tú, nhưng không quên Tú. Từ ngày hôm nay Nhi cũng ấn tượng với Tú rồi thì Nhi Vinh nghĩ là thôi bây giờ mình cũng đang rất là bận rộn đấy, và Nhi nghĩ là bây giờ mình cần một người trợ lý đi theo mình, một người ủng hộ mình trong cuộc sống hàng ngày. Thì lúc mà Nhi Vinh nghĩ đến Tú luôn. Xong rồi alo Tú phát thì nói là ok, Tú sẽ kiểu thôi công việc của Tú bên kia và sang làm việc với Nhi, và cũng là kiểu có duyên với nhau. Không những có duyên mà kiểu còn hợp tính nhau. Đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo, how old is Tristan? How old is Tristan? Mình 24 tuổi rồi. Dạ. Tức là trưởng thành rồi. Hồi xưa bố làm việc với Nhi là bé. Cũng là em bé rồi, nhìn với cái ảnh hồi xưa nhỉ? Mắt còn tròn, xong rồi bé ngây thơ, dễ thương lắm. Bây giờ vẫn dễ thương, hồi xưa kiểu em bé. So baby, what was his main job? Was he doing more than as a personal assistant? câu hỏi là Công việc chính của công việc chính của Tú là gì? Kể công việc chính của Tú là gì cho mọi người biết. Thì công việc chính của Tú á hả? Thật ra thì rất là nhiều việc, nhưng mà kiểu mà focus nhất là Thảo Di Lê. Thì Tú sẽ là người lên content về mặt writing, về mặt hình ảnh, kiểu ra mấy cái location để cho Nhi chụp kiểu Instagram á. Xong rồi cũng hay phụ Nhi xếp feed, trời cái đó Tú thích. Xếp feed, tại vì đối với Nhi quan trọng, ở Việt Nam mọi người không quan trọng feed lắm, nên đối với Nhi quan trọng là cái feed nó phải đẹp ấy, nó phải hợp và cũng không biết gu của Nhi thì cũng phải tìm những cái location luôn luôn phù hợp với cả những cái bộ outfit của Nhi. Rồi Tú hẹn stylist lấy đồ cho Nhi, xong rồi book photo hoặc là make up gì nào đó để hợp với mặt của Nhi, hoặc là hợp với buổi event đó. Rồi ngoài ra thì đi cùng Nhi hết tất cả các quận của Sài Gòn luôn. phượt ở Sài Gòn đấy. Xong rồi đi xưởng, nhớ những ngày đi xưởng, xong rồi đi chợ cùng nhau, chợ mua vải, đi bác sĩ luôn, lôi Tú đi cùng bác sĩ. Yes. Và Nhi không bệnh những cái gì nhỏ bệnh một tí mình lo làm bãi như kiểu bắt Tú đi bác sĩ cùng Nhi. Mình cảm nhận được là những người xung quanh của chị Nhi luôn vui vẻ và hạnh phúc, và họ đã rất thành công. Đúng rồi á, kiểu như Tú á là hồi đó giờ Tú chưa bao giờ kiểu đi club hay là đi party hay là uống bia hay là uống rượu gì hết, nhưng mà từ lúc mà đi với Nhi là xong. Bad influence. Và kiểu thực ra là kiểu những cái người mà kiểu làm việc cùng Nhi, bên cạnh Nhi là cũng như người bạn thân, thì những người mà luôn luôn có những cái tính chất kiểu tích cực. Tại vì Nhi chỉ có muốn chơi với những người như vậy thôi, tại vì nó phải cùng với cả cùng sống với mình ấy, đúng không? Cùng sống với mình, và mình là một người luôn luôn cố gắng tích cực, mình vui, mình thích kiểu trải nghiệm cuộc sống, mình khi chơi mình rất là nhớ Nhi. Open á, mình open ấy, thì tất cả những nhân viên mà Nhi kiểu bên cạnh Nhi hay là kiểu bạn bè, ai cũng có một cái tính chất như vậy. Đúng không? Kiểu mình có thể hòa nhập với nhau. Đúng rồi, như Tú, khi Tú đang ngồi đây gặp Thùy My, Tú cũng có thể nói chuyện Thùy My được, chẳng có vấn đề gì ấy, không có kiểu ngại, không có ngại ngùng gì hết, ai cũng kiểu vui lắm. Sao chị Nhi yêu anh Tú nhiều thế? Tại sao Nhi yêu anh Tú? Ok, that's cute. Tại sao Nhi yêu anh Tú nhiều thế? Thì thật ra là Nhi cũng là một người rất là tình cảm, và đối với những người mà xung quanh Nhi và thân thiết với Nhi rất là thương yêu, và vậy Tú cũng là một người thân với Nhi, rất là thân. Nhi nghĩ là không có một người nào mà dành nhiều thời gian với Nhi nhiều như là Tú. Chắc là bố mẹ Nhi cũng chưa dành nhiều thời gian với Nhi là như là Tú thật sự. Bạn trai Nhi cũng chưa dành nhiều thời gian như Tú. Tú là từ sáng đến tối một ngày ít nhất là 8 tiếng là Tú bên cạnh Nhi, làm việc Nhi tất cả mọi chuyện, từ công việc, đi chơi, làm việc, Nhi tâm sự với Tú tất cả mọi chuyện, đúng không? Đặc biệt là Love Doctor. Đặc biệt là Love Doctor, tại Nhi là một người rất đau khổ về tình yêu. Xong rồi Tú luôn luôn là người bên cạnh Nhi mà kiểu làm cho Nhi vui và cười lại, và cho Nhi động lực trong cuộc sống ấy. Và Tú là một người kiểu rất kiên nhẫn với Nhi ấy. Đôi khi Nhi cũng là một người kiểu kinh khủng luôn ấy, nóng tính, người kiểu go crazy ấy, mà Tú biết luôn luôn bên cạnh Nhi một cách mà
rất là relax, rất là chill á. Tự nhiên không ai cảm thấy mà Tú đi bên cạnh Nhi bị áp lực hay là bị annoy ấy. Tú một người rất là kiểu rất là comfortable và dễ chịu. Tự nhiên các bạn cảm thấy thích bên cạnh Tú. Tú bên cạnh Nhi như là một người, như một cái thiên thần bên cạnh Angel mà kiểu không phải cần giải thích nhiều quá, mình hiểu nhau. Mình hiểu nhau là đúng rồi, kiểu Tú hiểu Nhi, Nhi không cần phải nói gì cũng hiểu Nhi rồi. Rồi, câu hỏi tiếp theo, can you write and read Vietnamese fluently? Câu hỏi là Tú Không. Nhi Nhi biết viết với cả đọc tiếng Việt Nam cho nhảy hay không? Oh my god. Nói thật nha, Tú nói đi. Thì thật ra là đi làm với Nhi rất là thú vị. Tại vì tiếng Việt Nam của Nhi không có giỏi, xong rồi hồi xưa còn bét hơn nữa bây giờ nha. Hồi xưa nói cái gì không hiểu được gì. Không hiểu nhau thì kiểu nhìn nhau là hiểu là may rồi ấy. Với lại cái cách mà đánh trên bàn phím điện thoại khác. Đúng rồi, kiểu tại vì Nhi viết không có dấu, Nhi không biết viết dấu. Đọc xong rồi không hiểu được Nhi đang là muốn cái gì, đang nói cái gì luôn. Ban đầu cũng rất challenging đúng không? Xong rồi cái khoảng thời gian mà em cảm thấy nhớ nhất là Nhi đi học acting class á. Học về diễn xuất đúng không? Học về diễn xuất thì Nhi phải kiểu nghe em đọc. Đúng rồi. Xong thì đi học kịch bản, hai đứa cứ diễn với nhau. Đúng rồi. Kiểu Phát kiểu mình cười. Chú đọc của Nhi tất cả những kịch bản thôi Nhi nói theo như vậy. Xong rồi vừa học tiếng Việt Nam đọc xong rồi còn phải diễn xuất nữa, kiểu căng cũng là căng ấy. Vậy vui nhỉ? Vui, cũng vui. Xong rồi kiểu như kiểu viết những caption Việt Nam ấy thì thật ra thì Nhi hay nói với Tú, nhưng mà Tú kiểu viết tiếng Việt Nam cho nó kiểu đúng chính tả hơn. Và thật ra hồi đến bây giờ thì sau 2 năm với đôi khi Nhi chẳng cần nói thì Tú nhìn ảnh biết cái gì luôn. Rồi. Kiểu easy. Tại vì đi với nhau cả ngày á, xong rồi mình cũng có cơ hội mình được tham gia những cái sự kiện đó. Thì mình nhìn thấy được là chị đã trải nghiệm ra cái gì. Đúng rồi. Mình cũng được trải nghiệm. Nên là hai người cứ ăn lơ nhau và xong rồi diễn ra. Đúng rồi. How did you two deal with those off moments when works were frustrating and caused tension? Ý nghĩa là kiểu như những cái kiểu situation trong một lúc ấy mà kiểu công việc hay mọi cái cuộc sống nó bị rất là căng thẳng ấy, nó rất là kiểu đi hướng kiểu không tốt ấy, và không tiêu cực ấy, thì lúc đấy mình kiểu deal nó như thế nào, giải quyết là như thế nào ấy. Tôi nghĩ sao? Bình thường mình nghĩ như thế nào? Trong khoảng 2 năm vừa qua, hầu như là em với Nhi cũng kiểu là rất là bình tĩnh để giải quyết nó. Mình không phải là mình hai đứa cũng phải là kiểu là hét lên để cho người ta biết là mình đang bị vấn đề đó. Đúng rồi. Mọi người luôn kiểu ngồi lại xong rồi suy nghĩ ra cái giải pháp để mà giải quyết nó, chứ không phải là la lên để là tôi đang bị vấn đề này kiểu vậy. Tất nhiên lúc mà Nhi nóng tính hay Nhi đang bị kiểu cảm xúc lên ấy thì lúc Nhi có hay có những cái lúc giây phút kiểu 2-3 phút Nhi kiểu bị stress, Nhi kiểu oh my god Tú tại sao như thế này, rồi Nhi kiểu rất là kiểu dramatic ấy. Nhưng sau khi vài phút Nhi bình tĩnh lại xong rồi kiểu mình ngồi lại như kiểu ok bây giờ mình đừng có, tại vì mình không được focus vào cái vấn đề, mình phải focus vào cái solution, giải pháp. Đúng rồi, thì luôn luôn là có giải pháp, trong cuộc sống cái gì cũng có giải pháp hết, mọi người phải biết như vậy. Thì thật ra luôn luôn Tú với Nhi luôn luôn tìm ra giải pháp để khắc phục nó được. Tất nhiên là không phải tất cả những vấn đề sẽ giải quyết được lập tức, nhưng nó sẽ có một cách để mình để cho nó tốt hơn ấy, nó smooth hơn. Thì vì thế quan trọng là mình luôn luôn phải bình tĩnh ấy. Và Tú cũng là cái lý do làm cho Nhi giúp đỡ Nhi, khiến cho Nhi bình tĩnh hơn, để cho Nhi có thể suy nghĩ được clear hơn về mọi thứ ấy. Không đâu cũng phải ồn ào. Đúng rồi, ồn ào, mệt mỏi lắm. Cuộc sống bị ồn ào lắm rồi. Sài Gòn quá ồn ào. What's in for the future for the both of you? What's the future hả? Bây giờ tương lai của mình như thế nào hả? Tương lai như thế nào? Tương lai thì mình nghĩ là quan trọng là không phải là mình suy nghĩ về tương lai quá nhiều. Nó có một câu kiểu live in the now đúng không? Sống ở trong hiện tại. Thì tất nhiên là quá khứ nó cũng là một cái nó sẽ tạo ra con người mình ngày hôm nay. Tương lai nó rất là quan trọng để mình có những cái kiểu mục tiêu để mình hướng đến, để cuộc sống mình nó có một mục tiêu nó dễ hơn, để mình biết mình đi đường nào đúng không? Nhưng thật ra thì nói bây giờ thì kiểu tương lai ấy, thì mình còn trẻ khó biết là như thế nào. Mình cứ phải trải nghiệm, mình đi khám phá chỗ còn như Tú còn rất là trẻ đúng không? Tú 24 tuổi thì thật ra khi hỏi Tú bây giờ how you see yourself in 10 years đúng không? Thì Tú không thể trả lời được. Biết đâu được là vài năm nó lại quay trở lại gặp Nhi. Đúng rồi, mình không biết được. Còn như đối với Nhi thì
tương lai của Nhi ấy, các bạn bè em Đức cũng hỏi Nhi là tương lai của Nhi có phải là ở Việt Nam không, Nhi có thể vào sống ở Việt Nam không, có con ở Việt Nam, có chồng ở Việt Nam không, đến cũng chẳng biết được ấy, thì phải đi từng bước ấy. Nhi chỉ biết là mục tiêu của Nhi trong cuộc sống là Nhi phải theo đuổi đam mê của Nhi hạnh phúc và vui với những cái gì mình làm hàng ngày, và tất cả những cái gì xung quanh nó sẽ tự nó vào vị trí của nó. Nếu như mà người đừng có lo quá về kiểu tương lai ấy, chắc chắn là mọi người cũng phải có mục tiêu. Đúng rồi, phải có mục tiêu thì nó dễ hơn. Rồi, what qualities do you guys appreciate about each other? Okay, what qualities we appreciate? Những phẩm chất nào mà bạn đánh giá cao đối phương? Đúng rồi. Để tôi nói với Nhi đi. Giờ tôi sẽ nói đấy, ba cái đấy. Ba nhá, chúng mày bao nhiêu? Ba cái đi, nhiều lắm, ba cái chính nhá. Đánh giá cao. Đánh giá cao ba cái mà cũng kiểu cảm thấy quý nhất Nhi thì ba cái đấy. Ba cái đấy thứ nhất là work hard to play hard. Oh my god. Không bao giờ Nhi ngừng làm việc của mình nữa. Kể cả ăn cơm hay là chuẩn bị đi tắm hay là chuẩn bị đi ngủ hay là cái gì mà nói chung là cái gì mà để người ta để thư giãn á, Nhi không, Nhi phải làm việc, Nhi vừa làm cái đó rồi Nhi vừa làm cái kia, Nhi làm 2-3 thứ cùng một lúc. Như kiểu multitasking. Mất chịu. Nhưng cái đấy thật sự không phải là healthy đâu, cái đấy Nhi phải thay đổi. Đúng rồi, ăn cơm Nhi phải thay đổi, như là ăn cơm bây giờ Nhi cố gắng bỏ điện thoại đi rồi, kiểu mình phải sống chậm lại ấy, phải biết kiểu biết lúc nào là thôi ấy. Rồi cái thứ hai là kiểu thấu hiểu kiểu thấu hiểu được người đồng hành của mình đang như thế nào á, kiểu nắm bắt được tâm lý của họ, xong rồi cũng hiểu được công việc của họ đang làm những gì, xong rồi có cần gì support cái gì không, hay là trong cuộc sống bất kể hay là bạn gặp cái vấn đề gì đó thì Nhi cũng sẵn sàng ở bên cạnh bạn, hoặc là đưa cho bạn cái lời khuyên rất là tốt nhất mà tôi nghĩ là khó có người được như Nhi. Cái thứ ba chắc là thân thiện. Tại vì cái mà Tú thích nhất ở Nhi mà cái ngày đầu tiên gặp đó là thân thiện đó. Tại vì như Nhi nó đâu biết Tú lại đâu, mà Nhi kiểu chào xong rồi kiểu em cứ thoải mái coi mọi người, hoặc là chụp hình gì đó, em thích cái gì thì em làm cái đó, xong rồi còn mời Tú đi ăn nữa, xong rồi cái mà để ý nhất là xin Instagram, xong rồi nhấn follow luôn. Yeah. Quan trọng trong cuộc sống nghĩ là mình kiểu open ấy, thân thiện ấy. Tất nhiên là không phải mình có thể chơi tất cả mọi người trên thế giới được, nhưng mình kiểu lúc mình thân thiện với người ta hay mình kiểu quan tâm với người ta một tí ấy, người ta sẽ nhớ đến mình ấy. Nhưng cái tính của Nhi tất nhiên là nếu mình không phải là người như vậy, mình không thể cố gắng ép bản thân mình như thế được. Thế cũng được. Còn ok, bây giờ đến 3 điểm Nhi thích nhất về Tú nhá, là cái sự kiểu bình tĩnh của Tú, bình tĩnh và kiên nhẫn, thật sự kinh khủng luôn. Đúng là một người nó kiểu bình tĩnh mức mà kiểu như không hiểu luôn, đôi khi ấy, như con điên ấy, như bị stress con điên ấy, mà Tú luôn bên cạnh như mà kiểu nó rất là bình tĩnh với tất cả kiểu situation cuộc sống luôn, đi event, đi làm việc, đi shooting. Tôi gặp những người mà người ta rất là kiểu không ok, bắt nạt Nhi hay là kiểu không tốt với Nhi ấy, nhưng Tú luôn luôn kiểu giữ thần thái với cả bình tĩnh và luôn luôn giúp đỡ Nhi để giữ thần thái luôn đấy. Tú luôn luôn kiểu nhìn Nhi ấy, chill thôi, kiểu thế, để Nhi không có bị kiểu go crazy ấy, thì cái là rất tốt. Nhi rất thích cái điều đó, Nhi cần một người như vậy. Xong rồi cái thứ hai Nhi thích nữa là Tú là một người dễ thương ấy, luôn luôn không biết sao như một người mà kiểu con trai dễ thương như Tú, dễ thương vô cùng mà đi đâu mà mọi người ai cũng quý. Kiểu Tú đi khỏi Đắk Pha Lê nhá, mà bà Nhi mà cả team ai cũng đau đớn, ai cũng rất là buồn và tiếc mà Tú đi khỏi công ty. Tại vì Tú luôn luôn để cho mọi người một cái cảm giác mà rất là thoải mái và Tú rất dễ thương, luôn có một cái nụ cười trên mặt. Sao Tú có một những ngày Tú buồn hay Tú cũng stress, nhưng Tú không bao giờ để cho người khác bị ảnh hưởng vì những cái tiêu cực của mình ấy, thì luôn luôn kiểu happy và kiểu cố gắng vui vẻ, sống kiểu tích cực ấy. Rồi còn cái số 3 Nhi nghĩ là em Nhi thích về Tú như một người thật thà. Nhi nghĩ thời buổi này gặp được những người thật thà rất là khó, và Tú là một người
rất là thật thà vì tất cả mọi thứ, và không có một sự quan trọng hơn là những người làm việc với mình một cách thật thà, chân thành, honest, con người mà thật sự con người tốt ấy. Thì đúng là một người như vậy, Nhi không bao giờ phải lo lắng về tiền bạc, Nhi đuổi ví tiền luôn, cả thẻ tất cả mọi thứ Tú có thể làm được những cái điều gì I don't know, Tú không bao giờ phòng của Nhi bao nhiêu đồ để lung ta lên tên. Nhi là một người rất là bừa bãi. Đúng rồi. Mỗi lần Duy kiếm đồ đi chơi là cái phòng túc khổ luôn ấy. Nghe Tú không bao giờ Tú kiểu có một cái suy nghĩ gì đấy đồ của Nhi, và Nhi biết rất là nhiều assistant khác người ta kiểu ăn cắp đồ, lấy đồ đấy, trộm đồ này kia, nhưng Tú không bao giờ có kiểu đấy. Mà tại vì Tú ngoan, Nhi luôn Nhi sẽ sẵn sàng tặng Tú đồ, cho Tú đồ đấy, tại vì mình tốt, mình sống như bảo mình sống tốt, mình sống thật, tức là cuộc sống mình sẽ tự nhiên cho mình tất cả mọi thứ, mình không phải cần nhiều đi fake. Rồi câu hỏi tiếp theo. Why is he leaving? Why is he leaving? Câu hỏi là tại sao Tú lại đi đúng không? Tú kể chuyện đi. Thì thật ra thì cũng không muốn đi. Nhưng cũng phải đi. Nhưng mà nhắc đến điều này thì đã khóc 2-3 lần. Tại sao? Không, thật ra thì Tú cứ kể đi. Thật ra thì cũng phải vì gia đình và cũng phải vì bố mẹ, nên là mình phải kiểu chấp nhận, và mình cũng phải kiểu move on để mình có thể phát triển mình hơn, mình có thể học được nhiều thứ hơn nữa. Ngoài bên cạnh đó thì một phần nào đó mình có thể giúp được bố mẹ mình, tại vì bố mẹ mình đang trông mình mỗi ngày để được trở về với gia đình. Kiểu Tú thì Tú ở xa chứ không phải là ở Hồ Chí Minh. Quê của Tú đâu? Ở Sóc Trăng. Ở Sóc Trăng. Bố mẹ đang muốn phát triển business thì cũng mong chờ là con trai của mình về Việt Nam để về nhà để có thể giúp đỡ gia đình. Và thêm nữa, những cảm thấy kiểu cũng đi bên cạnh như 2 năm rồi, và đôi khi làm cái job này đến sau 2-3 năm thì thật ra mình cũng học hết, nhưng cũng cảm thấy cũng phải cần có một con đường riêng cho mình để mình có thể phát triển được, trải nghiệm cuộc sống. Đúng không? Mình cũng bây giờ mấy rồi, thì có thể trải nghiệm nhiều, còn trẻ trải nghiệm nhiều vào. Biết rồi. Câu hỏi cuối cùng mọi người ơi. The first week of you and Tú. Ok, cái này là câu hỏi cuối cùng, là câu hỏi bạn muốn xem ảnh đầu tiên của Tú Nhi để mình cho mọi người thích. Ok mọi người, thì hôm nay mình đã xong cái Q&A cùng với Tú và Nhi. Thì rất là mong là mọi người thích cái video này, và mọi người đừng quên comment below và like cái video này để share love to us. Và trước khi Nhi kết thúc cái video này thì Nhi cũng muốn chúc vài lời với Tú, tại vì Tú bây giờ hôm nay Tú sẽ về đi, ngày mai Tú sẽ đi, thì hôm nay là cũng là ngày cuối cùng Nhi gặp Tú. Thì nhưng thích cũng nói hết Tú rồi, nhưng nói lại cho mọi người cũng nghe, nhưng muốn Tú kiểu luôn luôn hiểu yêu bản thân mình, biết chăm sóc bản thân mình tốt hơn, sức khỏe mình, và luôn tự tin vào bản thân mình để mình có thể mình vượt qua tất cả mọi thứ cuộc sống. Thì mình còn trẻ, mình sẽ kiểu càng trưởng thành hơn trên con đường mình trưởng thành lên cả cái journey đấy. Mình không bao mình được quên được mình là ai ấy, và những rất là thích những cái kiểu quality của Tú, có những nói với Tú là những cái quality của Tú có, đừng có bao giờ thay đổi. Những đấy làm Tú là một người rất là tốt, và mọi người sẽ luôn luôn nhớ Tú, mình sẽ thành công ở những cái quality đấy. Và mình không bao giờ mình phải sợ là mình có những cái điểm yếu gì hết. Những điểm yếu mình có thể cải thiện được một tí, nhưng quan trọng là mình phải giữ những cái mà mình tốt. Và Nhi chắc chắn là Nhi biết là mình sẽ tìm được con đường tốt của mình. Tại vì con người mình tích cực rồi, mình vui vẻ, mình sống tốt rồi, mình sẽ luôn luôn tìm được con đường tốt của mình. Thank you. I love you. Love you too.